I know you have a plane, so you don't, I want to listen to the story. Okay, next, again, I apologize. Why don't you go ahead so he can hear. Thank you. I will not hear your story. Kính thưa quý vị, trong Ủy hội Nhân quyền Lantos, tôi là Trần Thị Ngọc Minh. Hôm nay tôi có mặt ở đây để trình bày câu chuyện về người con gái út của tôi là Đỗ Thị Minh Hạnh, 28 tuổi, một tù nhân lương tâm tại Việt Nam. Chỉ vì giúp đỡ những công nhân khốn khổ, những nông dân bị Cộng sản cướp đất, cướp nhà, mà con tôi bị nhà cầm quyền Cộng sản Việt Nam bắt giam vào tù. Members of the Lantos Human Rights Commission, I'm Trần Thị Ngọc Minh. I'm grateful to be here today to speak about my daughter, our youngest child, Đỗ Thị Minh Hạnh, 28 years old, who's also a prisoner of conscience. And she became prisoner of conscience simply because she was helping the poor factory workers and assisting farmers whose lands and homes were wrongly expropriated by the Vietnamese Communist government. Có lẽ quý vị ngồi đây, tại nước Mỹ này, quý vị không thể biết hết tình cảnh của công nhân tại Việt Nam. Những người trực tiếp làm ra của cải, trong đó có những hàng hóa do họ làm ra được bán sang Hoa Kỳ. Họ đã sống và làm việc trong những điều kiện hết sức tồi tệ. Họ cư trú trong những khu nhà thiếu tiện nghi, mất vệ sinh, chật chội. Có hàng trăm vụ công nhân bị ngộ độc thực phẩm từ bữa ăn do công ty xí nghiệp cung cấp. Họ phải làm việc từ 12 đến 15 giờ mỗi ngày, nhưng chỉ được trả lương bình quân $70 mỗi tháng. Nhiều trường hợp bị chủ không trả lương, không đóng bảo hiểm, sa thải khi ốm đau, gặp tai nạn lao động thì không bồi thường đầy đủ. Họ không được quyền thành lập công đoàn riêng để bảo vệ cho mình. Perhaps as you sit here in the United States of America, you do not know fully the conditions of the factory workers in Vietnam, those who created wealth, including commodities such as shoes, clothes, and other merchandises which were sold to America. They have to work in abysmal conditions and live in slums and unsanitary housings. There have been hundreds of cases of food poisoning as the employers provided factory workers with spoiled food. They work 12 to 15 hours per day and only get paid $70 per month on the average. In many instances, they do not get paid, have no health or social security insurance, are fired for getting sick, and receive insufficient compensation if injured at work. They do not have the right to found independent labor unions to protect themselves. Con gái tôi cùng Nguyễn Hoàng Quốc Hùng, Đoàn Huy Chương và nhiều người khác đã đến giúp đỡ công nhân đấu tranh với giới chủ, bảo vệ các quyền tối thiểu của họ, nhưng cả ba người đều đã bị nhà nước Cộng sản Việt Nam bắt, đánh đập và kết án nặng nề. Trước đây, luật sư Lê Thị Công Nhân và nhiều người khác tham gia thành lập nghiệp đoàn độc lập đã bị kết án nhiều năm tù. Riêng Lê Trí Tuệ đã trốn chạy sang Campuchia, xin cao ủy tị nạn Liên Hợp Quốc che chở, vẫn bị công an Việt Nam sang bắt đi mất tích. Đến nay đã được 6 năm. My daughter, Đỗ Thị Minh Hạnh, and her two friends, Nguyễn Hoàng Quốc Hùng and Đoàn Huy Chương, along with others who sympathize with the desperate situation of these factory workers, helped the workers to defend their basic rights, but all three were arrested, beaten, and given severe sentences. Before them, attorney Lê Thị Công Nhân and those attempting to form independent labor unions had been sentenced to long prison terms. Particularly, Lê Trí Tuệ had to flee to Cambodia to seek the protection of the United Nations High Commissioner for Refugees, but he was reportedly abducted by the Vietnamese police and has disappeared for the past 6 years. Con tôi bị bắt vào ngày 23 tháng 2 năm 2010 tại Di Linh, Lâm Đồng. Tại đây, tôi đã chứng kiến công an bắt và đánh con tôi bể miệng, chảy máu đầy mặt, sau đó đưa đi biệt giam 8 tháng tại Bộ Công an rồi mới đem ra xét xử. My daughter was arrested on February the 23rd, 2010 in Di Linh, Lâm Đồng province, and I witnessed the police beat her, causing serious injuries to her mouth and bleeding all over her face. She was later put in solitary confinement for 8 months at a facility belonging to the Department of Public Security before being brought to trial. Phiên tòa lần thứ nhất vào ngày 26 tháng 10 năm 2010 tại Trà Vinh. Con tôi cùng 2 người bạn không có luật sư bảo chữa và công an đánh đập tàn nhẫn con tôi trước sân tòa.
Cả ba bạn trẻ bị kết án, Hùng 9 năm tù giam, Trương và Hạnh mỗi người 7 năm tù giam. Giữa tháng 3 năm 2011, Công an trại giam Trà Vinh đã cho tù nhân hình sự đánh đập con tôi tại phòng giam. Tháng 4 năm 2011, khi chuyển trại giam từ Trà Vinh về Long An, con tôi đã bị còng tay, xích chân, bịt miệng và bị đánh đập trong xe thùng chở tù. Ngày 6 tháng 5 năm 2011, con tôi lại bị chuyển về Bình Thuận. Tại đây con tôi bị chuyển qua nhiều phân trại giam. Công an cưỡng bức con tôi làm cá xuất khẩu. Con tôi liên tục phản đối cưỡng bức lao động trong nhà tù. Cuối tháng 4 năm 2013, con tôi bị chuyển đến trại giam Đồng Nai. Con tôi cũng bị cưỡng bức làm hạt điều xuất khẩu. Con tôi đã phản đối việc cưỡng bức lao động và ngược đãi tù nhân, thì bị công an cho nhiều tù nhân hình sự đánh con tôi cùng một lúc. Trong đó một lần bị đánh khi đang tắm không mảnh vải che thân. Hậu quả là con tôi đã đau đầu, thần kinh đầu. Con tôi bị teo và đau nhức một bên ngực trái và có khối u trong ngực, nhưng nhà tù không cho điều trị chuyên khoa. Để uy hiếp tinh thần của con tôi và gia đình tôi, ngày 2 tháng 10 năm 2013, công an chuyển con tôi cùng với nữ tù nhân tôn giáo Mai Thị Dung từ Đồng Nai đến Thanh Xuân, Hà Nội. Trên đoạn đường dài hơn 1.700 km, cả hai đang vẫn bị trói tay, xích chân trong thùng xe như những con vật, và họ đã bị ngất xỉu nhiều lần. Từ khi con tôi bị bắt giam cho đến nay, công an luôn ép buộc con tôi nhận tội để được khoan hồng, nhưng con tôi không chấp thuận. At the first instance trial by the Provincial Court of Trà Vinh on October 26, 2010, my daughter and her two fellow activists had no defense lawyer, and I saw the police beat her again, brutally in the court's yard. They received heavy sentences, Home 9 years, Trương and my daughter, each 7 years of imprisonment. In March 2011, the Trà Vinh Province Police let common criminals beat my daughter up badly. In April 2011, while being transferred to Long An, she was handcuffed, her legs shackled, and her mouth gagged. She was beaten during the journey. On May 6, 2011, she was transferred to Bình Thuận and moved through different camps. There, my daughter repeatedly opposed forced labor imposed on her. At the end of April 2013, my daughter was transferred to Dong Nai province, where she was forced to process cashew nuts, and she opposed that as well. When she protested against forced labor and mistreatment of other prisoners, the police let a number of criminal inmates physically assault her. Once, she was beaten while taking a shower and being all naked. Due to those beatings, she suffered nervous pain. In addition, her left breast became atrophied and the pain was severe. But the prison administration did not allow her to see specialists for medical treatment. To intimidate my daughter and our family, on October 2nd, 2013, the government transferred my daughter and a religious prisoner, Mrs. Mai Thị Dung, from Dong Nai to Thanh Xuân, Hanoi. On this long journey of more than 1,700 kilometers, both of them, despite being seriously ill, were handcuffed and shackled in the van like animals. They lost consciousness several times. Since her arrest, the police has pressured my daughter to admit to having committed crimes as condition for leniency, but she has refused. Thưa quý vị, bao năm nay, Đảng Cộng sản Việt Nam đã lừa dối cả thế giới, lừa dối Liên Hiệp Quốc và cả chính phủ Mỹ về vấn đề công nhân và lao động tại nước chúng tôi. Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam hiện nay là do Đảng Cộng sản thành lập. Tất cả các cấp lãnh đạo đều là đảng viên Đảng Cộng sản. Chủ tịch là ông Đặng Ngọc Tùng, Ủy viên Trung ương Đảng Cộng sản. Mục đích của họ là để giám sát và kiểm tỏa công nhân, giúp đảng khai thác bóc lột công nhân. Từ năm 1995 đến nay, đã có gần 5.000 cuộc đình công của công nhân. Những cuộc đình công đó do công nhân tự tổ chức, dưới sự hướng dẫn và giúp đỡ của những người hoạt động nghiệp đoàn bí mật. Công đoàn Nhà nước Việt Nam không đứng về phía họ, ngược lại còn cho công an đàn áp, bắt giam những người tổ chức đình công.
Ladies and gentlemen, for all these years, the Vietnamese Communist Party has deceived the world, deceived the United Nations and also the United States about workers and labor unions in my country. Vietnam General Confederation of Labor, VGCL, was established by the Vietnamese Communist Party. Its entire leadership is composed of communist members. Its president, Mr. Đặng Ngọc Tùng, is a member of the Vietnamese Communist Party's Central Committee. VGCL's purpose is to monitor and control the workers and help the party to take advantage of them and exploit them. Since 1995, there has been close to 5,000 strikes by workers. These strikes were organized by the workers themselves without the guidance of the labor organizers who operate, with the guidance of labor organizers who operate secretly. The labor union set up by the government has never been on their side. On the contrary, they provided information to the public security police to crack down and arrest the leaders or workers who organized the strikes. Hiện nay, có hàng trăm tù nhân lương tâm đang sống trong địa ngục trần gian tại các nhà tù Cộng sản Việt Nam như con gái tôi, như nhà sáng lập Công nông Đoàn kết Đoàn Huy Chương, sinh viên Nguyễn Hoàng Quốc Hùng, linh mục Nguyễn Văn Lý, mục sư Nguyễn Công Chính, blogger Nguyễn Bắc Hải, tiến sĩ Cụ Huy Hà Vũ, doanh nhân Trần Huỳnh Duy Thức, luật sư Lê Quốc Quân, sinh viên Đinh Nguyên Kha, tín đồ Mai Thị Dung, tín đồ Nguyễn Văn Lĩa, nhà báo Tạ Phong Tần, cựu chiến binh Nguyễn Hữu Cầu, dân oan Trần Thị Thủy, v.v. Tôi xin cung cấp cho Ủy hội Nhân quyền Lantos danh sách gần 600 tù nhân chính trị và tôn giáo kèm theo. Danh sách tù nhân này do các cựu tù nhân chính trị và thân nhân, bạn bè các tù nhân cung cấp thông tin. Với danh sách các tù nhân này, tôi mong được quý vị và các tổ chức nhân quyền trên toàn thế giới quan tâm đến họ, cũng giống như con tôi vậy. Presently in Vietnam, there are hundreds of prisoners of conscience who live in hell on earth. That is what prisons in Vietnam truly are, like my daughter. They are United Farmers and Workers Organization member Đoàn Huy Chương, college student Nguyễn Hoàng Quốc Hùng, Reverend Nguyễn Văn Lý, Pastor Nguyễn Công Chính, journalist Nguyễn Văn Hải, Dr. Cụ Huy Hà Vũ, businessman Trần Huỳnh Duy Thức, attorney Lê Quốc Quân, college student Đinh Nguyên Kha, person of faith Nguyễn Văn Lĩa, journalist Tạ Phong Tần, South Vietnamese veteran Nguyễn Hữu Cầu, victim of justice Mai Thị Dung, on and on. I would like to present to the Tom Lantos Human Rights Commission the list of some 600 political and religious prisoners as attachments. These lists have been compiled by advocates in Vietnam and family members of those prisoners themselves. And with that list, I hope that this commission will mobilize the world to work on getting them, set them free unconditionally. Tôi biết đã có nhiều tổ chức quốc tế đến Việt Nam để thị sát cuộc sống của giới công nhân, nơi giam giữ tù nhân. Các tổ chức ấy đã bị nhà nước Việt Nam lừa gạt bằng cách chuẩn bị sẵn một số nhà trọ của công nhân, nhà ngục của tù nhân rất tiện nghi sạch sẽ, huấn luyện một số công nhân và tù nhân, nói về phái đoàn các nước những lời tốt đẹp nhưng dối trá về điều kiện ăn ở, làm việc tại nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam. I know that there are many international organizations coming to Vietnam to inspect the living conditions of workers and the detention conditions of prisoners. These organizations have been deceived by the Vietnamese government, which prepare some nice and comfortable living compounds for workers and some clean cells for prisoners just for show, and train a number of workers and inmates to speak highly but deceitfully about the workplace or prison conditions in the Socialist Republic of Vietnam. Ít ai biết rằng đằng sau bức tường được trang trí xinh đẹp là địa ngục khủng khiếp của tù nhân. Hàng trăm nhà tù to lớn trải dài khắp trên đất nước Việt Nam là những công xưởng sản xuất hàng hóa xuất khẩu như hạt điều, hàng thủ công mỹ nghệ. Người tù làm việc không được đạt chỉ tiêu sẽ bị biệt giam hay bị trừng phạt. Cai tù và nhà tù ngày càng giàu thêm nhờ việc bóc lột những người bị giam giữ. Few people are aware that behind the beautifully decorated walls is the living hell that prisoners must face. Hundreds of prisons spreading throughout the country are factories
producing goods for export, including cashew nuts and handicraft products. Prisoners do not meet the quota, are sent to solitary confinement, or punished. Prison wardens and authorities have become increasingly wealthy by exploiting detainees. Tôi rất ngạc nhiên và cảm thấy chua chát khi nghe các phát biểu của nhiều chính khách, các bản điều trần của một số chính phủ, một số tổ chức ca ngợi nhà cầm quyền Cộng sản Việt Nam đang có tiến bộ về nhân quyền, về chính sách tôn giáo, về chế độ lao động. I'm very surprised and feel bitter when hearing statements by politicians, reports by a number of governments and organizations that laud the Vietnamese government for its progress on human rights, its policies towards religions and labor conditions. Kính thưa quý vị, tôi hiểu quyền lợi kinh tế quốc gia đối với nước Mỹ là tối thượng. Nhưng đối với chúng tôi, nước Mỹ cũng là tấm gương tranh đấu cho nhân quyền. Vì vậy mà tôi có được hôm nay tại nơi đây. Ladies and gentlemen, I understand that economic interests are of top priority for the United States. However, in my eyes, the United States is also the role model in the fight for human rights. That's exactly why I'm present here today. Tôi thỉnh cầu quý vị, bằng vị thế của mình, xin hãy dùng mọi cách để áp lực với nhà nước Cộng sản Việt Nam, trả tự do vô điều kiện cho con tôi và tất cả những tù nhân lương tâm. Nhất là trong khi Hoa Kỳ đang thương thảo hiệp ước đối tác xuyên Thái Bình Dương TPP với nhà cầm quyền Cộng sản Việt Nam. I respectfully pray to you that, from your vantage point, please use all means to pressure the Communist government of Vietnam to unconditionally release my daughter and all prisoners of conscience, especially as the U.S. is negotiating the Trans-Pacific Partnership TPP with the Communist government of Vietnam. Tôi cũng tha thiết thỉnh cầu quý vị giúp đỡ tôi kịp thời can thiệp với nhà nước Cộng sản Việt Nam cho gia đình tôi bảo lãnh con tôi ra ngoài để đến bệnh viện điều trị căn bản mà chúng tôi nghĩ với triệu chứng ung thư đã phát hiện có khối u trong ngực trái của con tôi. Đỗ Thị Minh Hạnh. I also respectfully request your intervention to get the Vietnamese government to allow my daughter to be released from medical treatment because she got diagnosed with breast cancer. Xin cảm ơn quý vị. Nguyện cầu Thượng Đế chúc lành cho Hoa Kỳ và cho quý vị. Thank you, and may God bless the United States of America and all of you. Thank you very much. Just out of curiosity, is there anybody here from